IC cầm lệnh 18 nha nè. IC cầm lệnh 18. IC cầm lệnh 18. Đấy, 2 tấc 7. 2 tấc 7 con đầu nè. Tấc tấm hình. 2 tấc 7 con đầu. Cao này, cái này. 1 mét phủ lá nha, bánh 1 mét phủ lá. 1 mét phủ lá. Cầm lệnh 18, 2 tấc 7 con đầu.